Hello! Nếu các bạn đã xem clip short Lumipang của mình thì cũng phần nào đoán được Trang rất yêu thích mấy bé đúng không? Nhưng tình yêu với các bé son nhà Peripera chưa dừng lại ở đó đâu. Để minh chứng rằng Peripera là hãng mỹ phẩm Hàn Trang yêu thích nhất thì các bạn hãy cùng xem tiếp video này nhé! Về đánh giá chung của dòng son Lumipang thì chắc chắn cũng không phải nói gì thêm nữa đâu nhỉ. Ở phần 1 đã ca ngợi hết lời rồi ý. Bắt đầu với một thỏi duy nhất vào tháng 2 và cho đến bây giờ thì đã là 9 trên tổng cộng 11 màu của hãng rồi. Vẫn chưa quyết định được là thích màu nào nhất vì thực tế là màu nào cũng mê. Với các bạn còn lạ lẫm với bé này thì Trang sẽ nói lại một chút. Đây là dòng son kem bóng nhẹ, không gây cảm giác bết dính như các loại son bóng khác đâu. Lên màu rất tự nhiên và làm cho môi trở nên căng mọng hơn. Son có mùi ngọt nhẹ kiểu hương vải. Cái này mình rất mê nhưng nhiều bạn lại không thích lắm. Lần nào mình dùng thỏi này cũng phải hít chứ, vì bản thân rất nghiện mấy mùi ngọt ngọt kiểu này. Đến nước hoa hay nước tắm cũng phải ngọt lịm mới chịu được. Kiến bầu đầy người mất thôi. Thời gian bám màu của bé này thường khoảng 3 đến 4 tiếng nếu không ăn. Sau vài giờ đồng hồ lớp bóng ở trên cùng sẽ nhạt dần, nhưng lớp màu vẫn còn lại trên môi cực kỳ xinh. Nói vậy nhưng không có nghĩa là em ấy sẽ chống chọi được với tần suất ăn liên tục đâu nhá. Bản thân mình đã thử nghiệm với một cốc nước đầy thì thấy son vẫn còn màu nhẹ. Tuy nhiên vì là son bóng nên vẫn sẽ dây ra ống hút đấy. Nói về sự lựa chọn an toàn thì màu 03 đỏ cam này chính là giải pháp cho tất cả các tông da. Nếu bạn đang muốn thử Lumipang mà quá bối rối trước bảng màu thì hãy cứ triển em này đã nhé. Đảm bảo là ưng ngay. Just as weary worn as you. My voice grows tired of our tune, but I need your ghost here to breathe some life into these bones. Don't leave just yet. Tương tự như màu 03 trước, thỏi 04 này không kén da lắm mà còn làm sáng da chúng mình hơn nữa đấy. Thỏi này có sự khác biệt rõ rệt khi đánh lòng môi và cả môi. Từ trẻ trung năng động chuyển một phát sang sexy xịt khói ngay. Màu 05 này hay bị nhầm lẫn với 04 vì rất giống nhau. Đặc biệt nếu môi hơi thẫm màu thì khi dùng cả hai thỏi này sẽ thấy gần như y hệt, không khác nhau là mấy. Tuy nhiên nếu quan sát kỹ thì thật ra màu 05 này nhiều hồng hơn chút xíu đấy, và hợp với các bạn do Cool Undertone hơn nhé. Didn't know running your hands through your hair could look so good, but the way you do it, you got me hooked. I'll admit, I'm hoping you don't see what it does to me when you say my name randomly, and I can't compete with my heartbeat. You're taking over me, I surrender. Breathing that nighttime air, you got me wide-eyed, messy hair. Yeah, don't know what I'm saying, but I just don't care, and I just can't take this feeling right here. But I like it, I like it. Mặc dù rất mê tông màu đậm và chóe nhưng những gam màu tự nhiên siêu yêu như 08 này vẫn luôn làm mình đau đầu. Dùng son mà cảm giác như không dùng ý, thế mới thích. Với các em học sinh muốn sử dụng một chút son cho tươi tắn khuôn mặt hơn thì lấy ngay màu này nhé. Đảm bảo thầy cô không phát hiện ra đâu. Một phát hiện không mới nhưng khá thú vị.
Nếu bạn cũng là một fan của 2NE1 thì chắc chắn vẫn nhớ bìa album này đúng không? Giờ thì nhìn sang vỏ của Peripera xem nào. Đó là bởi vì mấy em búp bê này đều từ thiết kế của Mary Kim đó. Nhìn cá tính dã man. Giờ là Teen Crayon. Cũng không hiểu vì sao lại đặt tên là Teen trong khi chất son thì là sáp kem 100% cả. Tuy nhiên mình đã thực sự bị kinh ngạc bởi thỏi số 1 đỏ thẫm này. Để Trang nói cho các bạn vì sao luôn nhé. Đầu tiên là thiết kế son dẹt ở giữa và vát dần hai bên, cực kỳ dễ viền. Tuy nhiên điều đáng buồn là sau một thời gian sử dụng thì nó cũng sẽ cùn và phẳng lại thôi. Trừ khi bạn được ban một sức mạnh siêu nhiên để giữ nguyên trạng thái của nó. Thứ hai là chất son, điểm mình quan tâm nhất ở bất kỳ loại son nào. Và em này thì siêu mềm, không thua kém gì dòng Satin của MAC. Nói vậy các bạn có dễ tưởng tượng hơn không nhỉ? Kiểu semi matte, không lì quá nhưng vẫn siêu mềm môi ý. Thứ ba là thời gian bám môi, khoảng 4 đến 5 tiếng nếu không ăn. Son không hề gây cảm giác khô môi và vẫn mềm mềm như khi mới đánh. Rất thích. Nếu bạn thắc mắc sao chưa thấy can đâu thì nó đây. Không thì thiếu can mà nhớ không? Hãng son nào loại son nào cũng phải có một thỏi tông cam trẻ trung. Nhiều khi thấy mình ca ngợi tông cam đến mức sắp không còn gì để nói nữa rồi. Nhưng thật ra vẫn còn, vì mình mê màu cam lắm. Or ignore this emptiness, but it felt right in the moment when he looked. Tiếp đến là dòng Paris Teen Marker. Mặc dù ra mắt đã được vài tháng rồi nhưng mãi đến mấy tuần trước Trang mới tìm được một nơi bên Hàn nhận ship em này sang Mỹ. Và vì chưa biết chất lượng ra sao cộng với bảng màu ít ỏi nên mình chỉ dám lấy thử một màu trước thôi. Nhưng cuối cùng vì thích quá nên đã đặt thêm 2 thỏi nữa luôn. Như thường lệ, không thể sống thiếu tông cam. Dạng bút dạ nước này có một ưu điểm vượt trội là tán và viền cực dễ. Đầu bút không bị to quá hay nhỏ quá, kích cỡ vừa phải nên việc thoa lòng môi hay kẻ viền môi cũng cực kỳ dễ dàng. Các bạn hay phải loay hoay với việc kẻ viền môi thì có thể thở phào nhẹ nhõm rồi nhé. Từ trước đến nay mình không có cảm tình với son dạ lắm đâu, vì hay gặp vấn đề son không đều màu hoặc là son hết quá nhanh. Nhưng em này thì hơi bị kinh ngạc luôn. Màu lên đều và đậm chỉ sau 2 đến 3 lần quệt, không khác son hỏi là mấy. Vì là dạng son thin nước nên sẽ bám luôn vào môi và khô dần. Càng để lâu thì lớp son càng lì vào môi hơn nên thời gian bám màu có thể lên tới 5 tiếng nếu không ăn. Tuy nhiên son không khô hoàn toàn như dạng kem lì đâu, nên khi chạm vào môi vẫn thấy tay có màu đấy. Một đặc điểm mà mình rất thích ở mỹ phẩm Hàn đấy là thiết kế các sản phẩm cực kỳ bắt mắt màu mè. Mặc dù đã dùng qua rất nhiều loại son và không thể phủ nhận là mình thường bị thu hút bởi các thiết kế sang trọng, đơn giản hơn, nhưng những thỏi son đáng yêu thế này thì thật là khó từ chối. Cùng với một số tiền bỏ ra nhưng đa số các thỏi son drugstore ở Mỹ thường không có hộp, trong khi các bé son Hàn này thì được trang bị tận răng từ trong ra ngoài. Thế nên dù đã sắp 21 tuổi rồi, nhưng mình vẫn bị đánh gục trước vẻ đáng yêu dễ thương này đấy. Patient, love is kind, but in this love I'm slowly losing my mind. I lose my mind. Bộ sưu tập Peripera vẫn chưa dừng lại ở đây đâu. Nhưng vì không muốn làm các bạn rối bời sau 10 thỏi son thì mình sẽ quyết định tắt video ở đây thôi nhé. Nếu bạn muốn xem nốt phần còn lại của collection này, hãy comment bên dưới cho mình biết. Nếu không thì mình đành tự ngắm nghía các anh ấy một mình vậy. Thế nha, cảm ơn các bạn đã dành 10 phút quý báu để xem video này của mình. Hẹn gặp các bạn trong video sau. Bye bye.